Xin chào quý vị đến với chương trình Sống Khỏe. Kính thưa quý vị, hôm nay tôi muốn chia sẻ với quý vị 5 chỉ số sức khỏe rất là quan trọng mà quý vị khi đi khám bác sĩ cần phải nhớ. Tại vì 5 cái chỉ số này, mỗi khi quý vị đi đâu, chỉ cần nói cho bác sĩ quý vị biết những con số này thì lập tức họ có thể biết được là quý vị bệnh như thế nào hoặc là quý vị khỏe như thế nào. Đầu tiên, cái chỉ số mà tôi muốn nhắc là chỉ số Hemoglobin A1C hay còn gọi là HbA1c, chữ H, chữ A, chữ B1C. Quý vị nhớ đây là một cái chỉ số để đo tiểu đường, nhưng mà cũng là một cái chỉ số để theo dõi là bệnh tiểu đường của mình có tốt hay không. Thường với người bình thường là chỉ số này dưới 5.5%. Nếu mà từ 5.5 cho tới 6.5 là chúng ta có nguy cơ mắc bệnh tiểu đường hoặc là chúng ta có rủi ro về bệnh tiểu đường. 6.5 trở lên thì được chuẩn đoán là mắc bệnh tiểu đường loại 2. Lý do tại sao chỉ số này quan trọng và chỉ số này dễ nhớ là tại vì đây là cách chúng ta đo phần trăm cái lượng đường bám vào bề mặt của tế bào máu chúng ta, hay gọi là hồng huyết cầu. Thì bằng cách này mỗi 3 tháng tế bào máu chúng ta được thay đổi, và cách này nó chính xác hơn và tốt hơn là chúng ta kiểm tra lượng đường huyết mỗi ngày. Thì quý vị chỉ cần nhớ là chỉ số này của quý vị bao nhiêu. Ví dụ như bây giờ là 6.8 và 6 tháng sau là 6.5, có nghĩa là đường của quý vị đã được kiểm soát tốt hơn. Nếu mà trên 8 chấm thì chúng ta cần phải chỉnh thuốc lại, và trên 10 chấm thì quý vị cần phải gặp bác sĩ ngay lập tức vì đường của quý vị không kiểm soát được, đúng không nào? Càng cao thì nó càng nguy hiểm. Thì đó là cái chỉ số đầu tiên, hay còn gọi là chỉ số HA1C hoặc là HbA1c. Cái chỉ số thứ hai mà tôi muốn quý vị nhớ là chỉ số huyết áp và nhịp tim của mình. Phần lớn quý vị khi mà đến gặp chúng tôi thì quý vị mới đo huyết áp, trong khi quý vị quên là đo huyết áp chính xác nhất và tốt nhất là đo ở nhà. Tôi hay khuyên mọi người là khi mà chúng ta đo huyết áp, chúng ta nên đo vào buổi chiều. Chúng ta đo vào một cái giờ mà mỗi ngày đều giống như nhau, ngồi ở cùng một tư thế, và khi chúng ta đã nghỉ ngơi, chúng ta đã ăn uống thoải mái, chứ không phải là mới thức dậy chúng ta đo liền. Cũng giống như là không phải là chúng ta mới cãi lộn, hoặc là chúng ta mới coi một cái phim Hàn Quốc mà xúc động quá, chúng ta đo liền. Tại vì tôi có thể nói cho quý vị nghe là ở thời điểm đó quý vị đo huyết áp, có thể huyết áp quý vị sẽ cao hơn bình thường hoặc là thấp hơn. Thì về huyết áp nó có 3 con số khi mà cái máy đo huyết áp ở nhà chỉ cho quý vị. Số đầu tiên là khi trái tim chúng ta bóp lại và đẩy máu đi, và số thứ hai khi trái tim chúng ta thả lỏng ra, và cái số thứ ba là đo nhịp tim. Và cái số đầu tiên có thể xem là cái số quan trọng nhất, tại vì con số này càng cao thì càng nguy hiểm. Hiện nay theo khuyến cáo của Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ thì chỉ số ở trên mà trên 130 thì chúng ta được chuẩn đoán là mắc bệnh cao huyết áp, thường là 130/90 hoặc là 130/80. Nói tóm lại, quý vị muốn cái chỉ số này là 120/80, đó là con số hoàn hảo. Nếu như mà quý vị nhớ con số huyết áp này nó quan trọng như thế nào. Tại vì nó quan trọng ở chỗ khi mà quý vị đi gặp bác sĩ, có một cái hội chứng gọi là cao huyết áp khi gặp bác sĩ, tiếng Anh hay còn gọi là white coat high blood pressure. Là khi mà quý vị gặp chúng tôi mặc áo tròn trắng như thế này, quý vị thấy lo, và khi quý vị lo thì huyết áp quý vị tăng. Thì khi mà bác sĩ thấy huyết áp quý vị tăng là bác sĩ có thể là cho quý vị uống thuốc huyết áp, trong khi thực tế quý vị không có bị cao huyết áp. Quý vị chỉ bị cao khi mà gặp bác sĩ thôi, và sau đó khi quý vị về nhà thì huyết /áp của quý vị bị bình thường lại. Chính vì vậy cái việc quan trọng của việc đo huyết áp ở nhà và nhớ con số của mình là khi quý vị đến gặp tôi và trong văn phòng của tôi huyết áp là 140/90, ở nhà tôi chỉ có 118/70 thôi, và tôi sẽ dựa vào con số đó và tôi sẽ ghi trong cái note của tôi là huyết áp ở nhà quý vị bình thường. Và bằng cách này chúng ta không có dùng thuốc. Quý vị cũng thấy rồi đó, việc nhớ con số đó rất là quan trọng. Còn nếu như ở nhà quý vị liên tục huyết áp cao vì nhiều lý do, 140/190, 140/90 hoặc là 160 chẳng hạn, có nghĩa là huyết áp chúng ta chưa có được tối ưu hóa và chưa có được kiểm soát, thì bác sĩ sẽ dựa vào đó để mà chữa lại. Con số nhịp tim cũng là một con số rất là quan trọng, tại vì ở nhà nhịp tim của quý vị thường là từ 60 cho tới 90. Thì khi mà quý vị vào gặp bác sĩ, có thể nhịp tim quý vị cao hơn chút xíu, lên 100 hoặc là 80, trong khi con số ở nhà quý vị chỉ có 60 thôi. Và cái này quan trọng, tại vì nhiều khi quý vị đến gặp bác sĩ có thể cho quý vị uống thuốc hạ huyết áp. Một trong những cái loại huyết áp mà bác sĩ hay dùng là nó có ảnh hưởng tới nhịp tim. Và nếu như nhịp tim ở nhà quý vị đã thấp rồi mà quý vị còn uống thêm huyết áp mà giảm nhịp tim nữa, sẽ dẫn đến nhịp tim không đủ, và đôi khi quý vị cảm thấy choáng váng, thấy mệt mỏi, đơn giản là tại vì quý vị uống thuốc làm chậm lại nhịp tim. Thì đây là lý do tại sao mà quý vị cần phải nhớ chỉ số huyết áp của mình, bao gồm số trên lẫn số dưới và số nhịp tim. Cái thứ ba chúng ta cần phải nhớ là cân nặng và chiều cao. Tại sao? Tại vì khi quý vị cao như vậy, cân nặng như vậy mà nó thay đổi, nó có thể là một cái dấu hiệu về sức khỏe. Tôi nói ví dụ với người lớn tuổi mà họ giảm cân một cách không có chú ý thì đó là một dấu hiệu nguy hiểm. Tại quý vị khi thấy mà ông bà cha mẹ mình
giảm cân một vài pound mà chúng ta tìm cách sửa liền, chúng ta tìm lý do liền, nó sẽ tốt hơn rất là nhiều. Tới khi mà chúng ta đợi, chúng ta nhìn thấy ông bà của mình ốm đi, có nghĩa là thật sự đã giảm cân rất là nhiều rồi. Đó là lý do tại sao tôi khuyên mọi người là ít nhất cân 1 tháng một lần, hoặc là quý vị nhớ con số cân của mình. Chiều cao cũng rất là quan trọng, đặc biệt với phụ nữ sau khi mãn kinh. Tại vì nếu mà bà của mình hoặc là mẹ của mình quý vị cảm thấy hơi lùn hơn tí xíu, chúng ta cần phải đi coi bác sĩ liền. Tại vì đôi khi loãng xương mà vỡ đốt sống, nhất là đốt sống cổ, đốt sống lưng, hoặc là đốt sống ở vùng bên dưới, nó sẽ khiến cho người phụ nữ bị lùn đi, và khi bị lùn đi chiều cao của họ cũng bị thấp đi. Cái chỉ số thứ tư là chỉ số về thận. Và chỉ số này chắc là nhiều quý vị không để ý, nó chỉ đơn giản là khi chúng ta gặp bác sĩ chúng ta nghe nói là thận chúng ta bình thường. Tuy nhiên quý vị nên nhớ cái chỉ số thận của mình là một cái dấu hiệu ngoài bệnh thận ra còn là bệnh tiểu đường, bệnh cao huyết áp và những cái bệnh mãn tính khác. Thì cái chỉ số đầu tiên gọi là GFR, hay còn gọi là glomerular filtration rate, là cái tỷ số tốc độ lọc thận, chính xác là tốc độ. Đây là một cái ước đoán mà tính xem là cơ thể chúng ta lọc nhanh hay chậm. Và với người bình thường là chỉ số này thường là trên 90. Và khi mà chúng ta càng lớn tuổi thì cái chỉ số này giảm từ từ. Và cũng giống như cái máy lọc, khi nó lớn tuổi thì cái tốc độ lọc của nó chậm đi. Cái chỉ số GFR còn được dùng để xem là chúng ta mắc bệnh mãn tính thận ở giai đoạn nào, từ giai 1 tới giai đoạn 5. Trong đó giai đoạn 5 là giai đoạn nặng nhất và chúng ta cần phải chạy thận nhân tạo. Cái chỉ số này thường đi kèm với cái chỉ số là chữ CR nhỏ hay creatinine. Creatinine là một cái chất thải. Khi mà cơ thể chúng ta không có lọc hết những cái chất thải ra thì cái chỉ số này sẽ tăng. Nói tóm lại là GFR đi xuống thì creatinine thì lên. Thì quý vị có thể so hai con số này để đối chiếu, để biết chắc rằng là cái thận của mình nó tốt hơn hay là tệ hơn. Và quý vị nhớ hỏi bác sĩ của mình về những cái chỉ số này. Chỉ số thứ 5 mà quý vị nên nhớ đó là cái chỉ số đi đo loãng xương, hay còn gọi là DEXA scan hay là bone mineral density. Thì DEXA scan là một trong những cái chỉ số rất là quan trọng dùng để chuẩn đoán và theo dõi phụ nữ bị loãng xương, hay còn gọi là osteoporosis. Thì khi mà chúng ta bị loãng xương thì xương chúng ta dễ bị vỡ, dễ bị gãy nếu mà chúng ta té. Thành ra rất là nhiều quý vị khi mà chúng ta vào tuổi 65 với nữ, 70 với nam thì tôi sẽ khuyến cáo đi chụp DEXA xem là xương mình có bị loãng hay không. Và nếu như xương của mình bị loãng thì chúng ta sẽ kiểm tra những cái chất khác xem là có cần phải chỉnh không, ví dụ vitamin D hoặc là những cái bệnh khác về thận, và chúng ta sẽ cho bệnh nhân thuốc. Và khi mà quý vị dùng thuốc rồi thì quý vị chụp DEXA cứ mỗi 2 năm để theo dõi là có cải thiện hay không, hay là có ổn định hay không. Quý vị nên nhớ là cái chỉ số DEXA là chỉ số âm tính, có nghĩa là con số thấp hơn, ví dụ chỉ số để chuẩn đoán loãng xương là trừ 2.5, có nghĩa là phải thấp hơn con số này, ví dụ trừ 2.6 hoặc là trừ 3 chấm, trong khi lớn hơn là 2 chấm. Thì quý vị nhớ là trừ 2.5 là con số mà chuẩn đoán loãng xương. Cái phần còn lại của chương trình tôi nói những cái chỉ số khác mà quý vị có thể không cần phải nhớ, nhưng mà nhớ hỏi bác sĩ, đó là chỉ số vitamin D, về tầm quan trọng của vitamin D, đặc biệt là trong đại dịch Covid-19 này. Tại vì vitamin D cho thấy rằng tăng cường sức đề kháng với virus, đặc biệt là với những quý vị nào đã lớn tuổi. Thành ra khi chúng ta đi gặp bác sĩ, nhớ nói bác sĩ kiểm tra vitamin D. Và nếu mà chúng ta thấp thì chúng ta cần phải uống để lập tức bảo vệ cái hệ miễn dịch của chúng ta và xương của chúng ta. Thì cái chỉ số vitamin D bình thường là từ 30 cho tới 50. Và nếu như dưới 12 hoặc là dưới 15 thì được xem là thiếu vitamin D, là chúng ta cần phải uống ngay lập tức. Còn trong cái khoảng từ 15 cho tới 30 thì chúng ta cần phải hiệu chỉnh lại, và tùy vào trường hợp thì chúng ta sẽ uống như thế nào. Hai cái chỉ số còn lại mà tôi cũng hay gọi quý vị hoặc là nhắc quý vị nhớ là quý vị khi gặp bác sĩ có thể không nhớ chính xác là chúng ta uống loại thuốc nào. Tuy nhiên quý vị ráng nhớ là một ngày mình uống bao nhiêu viên thuốc, rất là quan trọng. Khi mà chúng ta uống một ngày 1 tới 2 viên nó sẽ tốt hơn nhiều một ngày chúng ta uống 5 tới 8 viên, đúng không nè? 5 tới 8 viên nếu mà tôi đặt trên cái bàn tay của tôi nó thành một bụng giống như là kẹo vậy. Quý vị cứ tưởng tượng uống cái lượng thuốc này ngày qua ngày, tháng qua tháng, nó ảnh hưởng như thế nào tới thận chúng ta. Thành ra đôi khi cái việc mà quý vị nói cho bác sĩ biết là mỗi ngày quý vị uống 5 tới 8 viên là bác sĩ biết quý vị có rất là nhiều bệnh, và quý vị sẽ được bác sĩ hỏi kỹ hơn. Có nghĩa là chỉ cần nhớ một ngày mình uống bao nhiêu viên cũng nói được cái tình trạng sức khỏe của quý vị. Và cái điểm cuối cùng là quý vị nhớ xem là năm nay mình đi bao nhiêu bác sĩ. Ví dụ như là quý vị đi bác sĩ xương, bác sĩ da, bác sĩ gia đình, thêm bác sĩ tâm lý, thêm bác sĩ đau, có nghĩa là nhiều so với một người chỉ đi bác sĩ một bình thường thôi. Thì cái việc quý vị đi bác sĩ gia đình mà đi thêm những bác sĩ chuyên khoa khác, quý vị nhớ lấy những cái hồ sơ hoặc là những cái chẩn đoán từ những bác sĩ chuyên khoa này. Tại vì thường đôi khi bác sĩ gia đình của quý vị tại Hoa Kỳ sẽ không có đủ hết thông tin, đặc biệt tại Việt Nam hoặc là nhiều nước trên thế giới. Quý vị có thể tạo một cái hồ sơ cho riêng mình, và tôi hay khuyên bệnh nhân của tôi đây làm là tạo một cái hồ sơ mỗi lần đi gặp ông bác sĩ chuyên khoa nào, xin ổng một cái nâu in ra hết và để thành một cái đống như vậy.
Thì lần tới khi đi gặp bác sĩ, quý vị tạo một cái hồ sơ, bằng cách đó đi đâu hoặc ở đâu mọi người đều biết quý vị bệnh gì.